Hello các bạn. Vừa rồi các bạn vừa thấy một cái thác rất là hùng vĩ đúng không nào? Đó chính là cái thác Johnston Canyon ở miền Tây của Canada. Đây là một cái thác rất nổi tiếng và nếu bạn một lần đến Banff thì không nên bỏ qua cái địa điểm du lịch vô cùng lý thú này. Hôm nay rất là vui tại vì nhà mình tình cờ phát hiện ra một cái thác nước này. Nhưng mà vô tình được biết thì cái thác Johnston Canyon này nó là một cái chỗ mà để đi bộ đường dài hay còn gọi là hiking á các bạn. Thì nó là chỗ rất là phổ biến khi mà đi đến công viên quốc gia ở Banff. Bởi vì đi bộ vào sâu trong hẻm núi dọc theo những con đường mòn thì có rất là họ đã làm sẵn một cái lối đi bộ và họ chắn bên tay phải là mấy cái thanh để cho mình đi không có bị nguy hiểm. Mặc dù cái con đường đi vô thì nó vô cùng là treo leo. Các bạn tưởng tượng là một bên là vách đá, còn một bên đó là cái suối thác chảy xiết luôn. Và chảy phải nói là nghe cái tiếng mà nó mạnh như là mình coi trong cái phim Tề Thiên Đại Thánh mà đến mấy cái thác nước vậy đó. Cảm giác nó vô cùng là hùng vĩ. Thì các bạn biết không, cái này nó là một lối đi bộ nhẹ nhưng mà có thể ngắm được 7 thác nước vô cùng ngoạn mục. Một cái trải nghiệm này nó sẽ lấp đầy các giác quan của mọi người bằng cảnh tượng, âm thanh và mùi hương của dãy núi Canadian Rockies, là dãy núi đá Canada. Khu rừng nguyên sinh này và các sinh vật trong khu vực này thì mình nghĩ cũng vô cùng phong phú luôn. Trong lúc đi thì mình rất là sợ phải gặp những cái con như là con bọ cạp, con rắn hoặc là những cái con động vật mà bò sát á, nhưng mà cũng trộm vía là chưa có gặp. Mình hy vọng là lần sau có ghé lại thì cũng đừng có phải gặp những cái động vật này, bởi vì mình rất là sợ các loài bò sát. Bạn đang ở đâu? Trời ơi, ta chỉ biết hỏi cái suối tên gì. Giỏi quá. Còn bây giờ thì mình đã xếp hàng gần nửa tiếng để được vô trong cái hang này mọi người. Cái cảm giác chỉ là wow, cái hang vĩ luôn. Rồi, rút hết chạy em luôn rồi. Đây là cái cảnh tượng của cái thác Johnston nhìn từ trên cao. Thiệt sự là để đi hết cái đoạn đường này theo cái bản đồ hướng dẫn mất đến 3 tiếng lận. Nhưng mà nhà mình đến đây trễ quá nên cũng không có đi hết được. Còn rất là xa, rất là cao luôn. Tại vì nó có tới 7 thác nước tổng cộng. Nên nếu ai đến đây thì khuyến khích là các bạn đi vào sáng sớm hoặc chiều tối để tránh nắng và tránh đám đông. Hoặc là nhớ mang theo giày thể thao bởi vì đi bộ rất là nhiều nha. Đã kết thúc video rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình và con mình. Nhớ subscribe cho mình nha. Cảm ơn các bạn.